Chào cô bác anh chị em và các bạn. Trứng nấu được rất nhiều món ăn. Hôm nay Bình Khuyên chia sẻ một món trứng ngon nữa. Cô bác anh chị em và các bạn nhìn thấy món này ngon không nè? Sẽ cùng vô bếp nấu cho gia đình để ăn với cơm. Đa dạng món ăn cho bữa cơm thường ngày với trứng. Hôm nay mình khuyên chia sẻ món này. Nguyên liệu ở đây mình có hành lá nè, trứng nè, tương ớt hoặc là ớt cay hoặc là ớt không cay, một củ hành tím, một tép tỏi. Ăn kèm thì mình có rau luộc hoặc là xà lách, rau thơm, cà chua, dưa leo đều được. Trước tiên mình khuyên sẽ rửa trứng, cái này chắc ai cũng biết, và nên rửa với muối. Tùy theo thích làm bao nhiêu cũng được. Mình chế nước vô cho nó vừa sắp cái mặt của trứng. Rồi mở nắp, bật lửa, nấu chờ cho sôi. Để cho dễ lột mình cho vào đây 1 muỗng cà phê vuông muối. Rồi mình để đây, nấu cho sôi lên anh chị em và các bạn. Trong lúc này mình sẽ đi làm sốt. Sốt sẽ có đường cát vàng. Anh chị em và các bạn cũng có thể làm đường cát trắng được luôn, nhưng mình cho đường cát vàng thì ngon. Đây là 1 muỗng canh, nửa muỗng nữa là 1,5 muỗng, 2 muỗng canh nước mắm ngon. Tùy theo loại nước mắm anh chị em và các bạn sẽ phải gia giảm với lại theo khẩu vị gia đình mình nữa. 1 muỗng canh nước tương, 1/2 muỗng cà phê bột nêm. Nếu nhà ăn được tương ớt thì mình lấy 2 muỗng cà phê, ăn ít thì bớt lại. Chút xíu tiêu, 1/2 muỗng cà phê bột ớt. Cái này là nó hơi the the thôi, nó không có cay nhiều, nhưng mình cho thì nó ra màu đẹp đó. 1 muỗng canh nước. Quậy lên. Đây là chén sốt. Bây giờ trứng đã sôi, tức là mình sẽ nhìn thấy trong nồi nó sẽ sôi nhẹ như vậy nè anh chị và các bạn. Rồi mình cắt ớt nè, và nhớ bỏ hột luôn, tùy theo thích ăn nhiều hay ít. Hành nè, khoảng 15-20 gram, mình bằm nhuyễn luôn. Tỏi cũng bằm nhuyễn. Hành lá cắt nhỏ, mình chỉ cần cọng là đủ. Sau khi đủ thời gian, chị em và các bạn đậy nắp lại và để trong nồi thêm khoảng 2 phút hoặc là 3 phút, tùy theo mình thích cái trứng nó cứng hay là mềm. Mình lấy cái thau nước lạnh hoặc là nước đá lạnh đều được, vớt trứng ra. Mình ngâm và chờ cho nguội mới lột, bởi vì bây giờ mình lột liền là nó sẽ dính vào cái vỏ. Trong lúc này thì mình đi nấu sốt. Để nấu món ăn thơm ngon anh chị em và các bạn nấu với lại dầu bắp á, rất là thơm. Tuy nhiên dầu ăn thường cũng được luôn. Mình cho khoảng 1 muỗng canh. Và mình sẽ chờ cho dầu hơi nóng. Mình cho hành trước, bởi vì tỏi nó nhanh chín hơn á. Mình cho trước là nó dễ bị cháy. Để lửa trung bình, anh chị em và các bạn quậy lên và thấy khi nào mà nhẹ tay nè, và lúc đó mình mới cho tỏi. Ớt với hành cho sau để cho không bị mất màu. Rồi như vậy là được. Mình tắt lửa và chờ cho nó hết sôi gì nè, mình mới đổ cái chén sốt vô để không có bị văng. Rồi mới mở lửa lên lại. Rồi mình sẽ nấu ở lửa trung bình chờ cho sôi lên. Rồi mình cho thêm 1 hoặc là 2 muỗng canh nước, tráng cái chén này cho vào đây luôn. Cái này thì chắc là ai cũng biết rồi nè, cứ đập nhẹ nhẹ xung quanh rồi lột thôi.
Cái trứng này nó mềm lắm, thành thử mình không có lắc được như là lần trước. Lần trước mình kho đó, mình lắc thoải mái, mình đậy nắp nồi lại mình lắc. Còn cái này là phải nhẹ nhẹ. Tốt nhất là mua trứng về xong mình để khoảng 3-4 ngày thì mình lột nó dễ dàng. Rồi bây giờ mình mới lấy chỉ, mình cắt trứng ra. Hoặc là chị em nào mà có cái đầu cắt trứng á, thì mình cắt cũng được luôn. Cái lòng đỏ này nó vừa chín vậy nè, nó không có bị cứng mà cũng không bị quá mềm. Cắt xong cái mình cho vào cái chảo không dính hoặc là cái nồi không dính. Rồi mình mở lửa lên. Ở dưới đáy chảo anh chị em và các bạn cho 1 muỗng canh dầu ăn thôi. Nếu mình thích ăn nhiều dầu thì cho nhiều. Mình cho xung quanh nè. Rồi mình chiên trong vòng 2 phút. Tùy theo anh chị em và các bạn thích cái bên dưới trứng nó rám nhiều hay ít. Và mình vẫn để lửa lớn luôn. Thường có một số bạn nhỏ không ăn được trứng luộc bởi vì cho rằng nó có cái mùi tanh á, thì mình chiên một chút xíu dầu sẽ giúp cho cái trứng nó khử được cái mùi tanh và nó thơm ngon. Trứng rất tốt cho sức khỏe, nhất là cho các em bé hoặc là người già. Khi nào mình nhìn thấy nó hơi rám rám vậy là được rồi. Lúc này anh chị em và các bạn hạ nhỏ lửa xuống. Rồi mình cũng cho cái sốt vừa nấu cho xung quanh chảo. Rồi mở lửa lớn lên. Mở lửa thật lớn cho nó cạn chút xíu. Nếu như mình muốn ăn nhiều nước đó thì bây giờ có thể tắt lửa được luôn. Thường là mình khuyên hay nấu món này chấm rau, do đó là mình nấu một chút xíu vậy nè là được rồi. Mình mới cho ớt lên trên với lại hành. Và mình khuyên chúc nhà cùng có nhiều món ngon với trứng. Nhớ làm món này xong rồi kể cho Bình Khuyên nghe có vừa khẩu vị gia đình anh chị em và các bạn không nha. Bình Khuyên rất vui để đọc những bình luận bên dưới. Và nhớ đón xem video các món trứng tiếp theo Bình Khuyên sẽ chia sẻ. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Phía trên mình cho tiêu. Có thể ăn với lại dưa leo, cà chua hoặc là rau luộc, thơm ngon đẹp mắt. Ngon chưa? Chỉ cần như vậy thôi là mình có một bữa cơm ngon.